Người đời gọi đó là thành công, kỳ thực chỉ là bóng in trên mặt nước. Đuổi theo bóng ấy, cả đời khát mà chẳng uống được một giọt nào. Người đời tưởng thành công nằm nơi đỉnh cao, nhưng càng leo, chỉ càng lạc giữa tầng mây mịt mù, che lối, che mắt không thấy đường về. Khổng Tử dạy, người quân tử tìm nơi mình, kẻ tiểu nhân tìm nơi người. Nếu gốc chưa vững, mọi vinh quang cũng chỉ như cát bụi trong gió. Nếu đức đã bền, dù không một ai tung hô, vẫn là thành công giữa đất trời. Vậy rốt cuộc, bạn muốn thành công để người đời biết tên, hay thành công để chính tâm mình thôi còn trống rỗng? Trong video này, ta sẽ cùng đi qua lối minh triết Khổng Tử về thành công. Vì sao tài năng chưa đủ để đi xa, mà gốc đức mới là nền giữ bước? Vì sao đức trọng hơn tài, gốc còn thì ngọn xanh, gốc mất thì ngọn héo? 5 phẩm chất nhân, nghĩa, lễ, trí, tín như 5 cột trụ chống trời, thiếu một thì nghiêng, đủ cả thì bền. Trí kiên trì cùng hành trình 21 ngày, rèn bền từ gốc, lập thói quen nhỏ mà thành sức mạnh lớn. Cách giữ tâm an, trí sáng và nghệ thuật dụng người giữa chợ đời nhiều biến động. Đến cuối hành trình, bạn sẽ nắm trong tay một bản đồ trọn vẹn. Từ tu thân đến tề gia, từ trị nghiệp đến an tâm, để công danh chẳng cuốn đi và thành công bền như đá tạc. Thành công xưa nay ai chẳng cầu. Người bước giữa chợ đời, đầu ngẩng tìm vinh quang, mắt dõi theo phù hoa, lòng chẳng khi nào an. Nhưng thành công ấy chẳng khác nào ánh chớp trong mưa, lóe rồi tắt, rực rỡ một thoáng, rồi để lại bầu trời tối mịt. Người biết tự soi gốc sẽ đứng vững giữa nghìn cơn biến đổi. Kẻ chỉ chạy theo ngoài sẽ lạc bước trước một cơn gió nhẹ. Nếu một cơn gió nhẹ đã đủ làm ngã, thì thành công ấy vốn chưa từng có gốc. Vậy, gốc ấy ở đâu? Hãy ngẩng nhìn tre già giữa gió, ngọn cong mà gốc vẫn sâu. Hãy lắng nghe chuông cổ giữa đêm, thân trống rỗng mà tiếng ngân vang xa. Hãy soi mình trong gương sáng, bóng đến thì hiện, bóng đi thì lặng. Hãy ngồi bên hồ tĩnh, nước trong chẳng vì sóng, trăng tròn chẳng vì lời. Đó chính là hình tượng của đạo thành công, rỗng mà bền, tĩnh mà lâu, không tranh mà thắng, không cầu mà thành. Thành công thật giống như mạch nước ngầm dưới đất, không phô trương nhưng nuôi sống cả cánh đồng. Ngày này, con người lao vào tranh đoạt, ngày đêm tính toán hơn thua, nhưng càng chạy càng mất khí, càng nắm càng hụt hơi. Đỉnh núi họ trèo, hóa ra chỉ là bóng in trên mặt nước. Nếu muốn thành công thật, hãy trở về với gốc đức. Nếu muốn đi đường xa, hãy kiên trì như mạch nước xuyên đá. Nếu muốn đứng vững trong loạn thế, hãy lấy lễ mà giữ thân. Nếu muốn được người theo, hãy lấy nhân mà dựng nghĩa. Nếu muốn bền khí mạch, hãy lấy tín mà giữ lời. Nếu muốn tâm an, hãy học biết thời, tiến khi nên tiến, lùi khi nên lùi, ẩn khi nên ẩn. Khổng Tử dạy, người không biết mệnh, không thể thành quân tử. Không biết thuận thời, thuận mệnh, càng gắng sức càng bị mài mòn. Vậy thành công thời nay chẳng phải tích lũy bao nhiêu của cải, mà là giữ được bao nhiêu chân thật trong lòng. Chẳng phải leo lên bao nhiêu cao vị, mà là đứng vững bao nhiêu cơn gió dữ. Chẳng phải khiến muôn người biết đến tên, mà là khiến tự tâm không còn hổ thẹn. Người biết gốc ấy, dù ở chợ hay trong thất, dù được tung hô hay bị quên lãng, vẫn thong dong như hồ lặng, vẫn sáng trong như gương soi, vẫn ngân xa như chuông cổ, không dứt, không mòn. Ấy mới là thành công mà thời gian không thể lấy đi, còn danh lợi chỉ một thoáng mưa bay. Thành công thời hiện đại, nếu chỉ lấy của cải và tiếng danh làm thước đo, ắt sẽ mau tàn. Nếu lấy đức, trí, nhân, lễ, tín làm gốc, ắt sẽ vững ngàn năm. Người nghe hiểu sẽ bước vào đạo lộ, không còn tìm đỉnh ở đâu xa, mà thấy núi sừng sững ngay trong lòng mình. Thành công, rốt cuộc, không phải leo lên trời cao, mà là giữ được đất vững dưới chân. Không phải ánh sáng bên ngoài, mà là ngọn đèn không tắt trong lòng. Nếu thành công ngoài kia chỉ là bóng in trên nước, vậy thành công thật đứng được với đời là gì? Người đời thường gọi thành công là địa vị cao, là tiền tài nhiều, là tiếng danh lẫy lừng. Nhưng những thứ ấy chỉ như hoa nở trong một mùa, gặp gió sớm thì rụng, gặp sương muộn thì tàn. Danh lợi ngoài đời, sáng như đèn thành phố,
nhưng tắt đi, còn lại chỉ là bóng tối trong tâm. Khổng Tử dạy, đức giả, bản giả, tài giả, mạt giả. Đức là gốc, tài chỉ là ngọn. Người tu gốc, tài sẽ theo sau như bóng theo hình. Người bỏ gốc, dù tài hoa, cũng chóng phai như sương mai trên ngọn cỏ. Hãy nhìn cây cổ thụ giữa đồng, cành lá vươn cao dập trời, ai cũng ngợi khen. Nhưng sức sống của nó nằm ở phần rễ chìm sâu trong đất. Không rễ thì chỉ một cơn gió, toàn cây sẽ ngã. Người đời chỉ khen bóng mát, nhưng mấy ai cúi xuống nhìn rễ sâu. Vậy thành công thật không phải chỗ người khác thấy, mà là gốc rễ nơi không ai nhìn. Không ở cao hay thấp, mà ở vững hay không vững. Không ở được hay mất, mà ở giữ hay không giữ. Thành công là đứng như tre gặp gió, cong mà chẳng gãy. Sống như nước gặp đá, chảy mà không dừng. Ngồi như chuông rỗng, lặng mà vẫn ngân xa. Âm thầm như hòn đá kê cầu, không ai ca ngợi, nhưng giữ cho cả đoàn người an nhiên bước qua. Ứng dụng vào đời này, khi chọn việc, hãy hỏi, công việc này có nuôi dưỡng gốc của ta không? Khi lãnh đạo, hãy hỏi, ta có giữ chính trực để người tin theo không? Khi sống giữa cộng đồng, hãy hỏi, ta có giữ tâm sáng khi đi qua sóng gió, không bị che mờ bởi tham và sợ không? 3 câu hỏi ấy, nếu mỗi ngày tự vấn, thì đời đã bước đúng đường. Và 3 câu hỏi ấy cũng như 3 ngọn đèn nhỏ. Mỗi ngày thắp một ngọn, thì bóng tối trong tâm sẽ dần tan. Định nghĩa lại thành công, người sẽ thôi chạy theo bóng, cắm rễ sâu trong đức, tài và danh sẽ tự nở. Đó mới là thành công thật, bền, lặng, mà không ai có thể cuốn đi. Thành công không nằm ở chỗ người khác vỗ tay, mà ở chỗ tâm mình thôi còn run rẩy trước gió. Muốn hiểu thành công thật, hãy trở về xét gốc ngọn. Mà trong muôn gốc, gốc lớn nhất chính là đức. Đức là gốc, tài là ngọn. Gốc còn, ngọn sẽ xanh. Gốc mất, ngọn sẽ héo. Khổng Tử dạy, người không có đức chẳng thể đứng lâu. Vì đức là nền, còn tài chỉ như hoa văn ngoài áo. Bạn thấy một ngôi nhà, vẻ lộng lẫy là ở mái, nhưng cái giữ nó đứng là nền móng dưới đất. Mái có thể thay, nhưng móng một khi sụp, toàn nhà đổ. Thành công cũng vậy, một lần thất tín, 10 năm tài giỏi cũng hóa không. Một lần mất chính trực, cả sự nghiệp dày công xây sẽ rã như tro. Tro ấy, gió đời chỉ thổi một thoáng là bay, chẳng còn dấu tích. Người quân tử, trước hết tu gốc nơi tâm, rồi mới dùng tài nơi việc. Người chỉ lo tô điểm ngoài, khác nào kẻ xây lâu đài trên cát, nước lên một đêm là trôi sạch. Ứng dụng hôm nay, trong việc nhỏ giữ chữ tín, thì trong việc lớn mới có người theo. Trong lãnh đạo, lấy chính trực làm gốc thì quyền lực mới bền. Trong học tập, lấy khiêm nhường làm nền thì trí mới rộng. Trong thương trường, lấy công bằng làm thước thì lợi nhuận mới lâu dài. Vậy, muốn thành công thời nay, chớ vội khoe cái ta có, hãy lặng mà hỏi. Gốc đức của ta hôm nay có bền chăng? Vì gốc ấy sẽ là sức nặng giữ cho mọi vinh hoa không đổ trước gió đời. Người có đức, dẫu không tìm thành công cũng sẽ tìm đến họ. Nhưng đức không mơ hồ, nó có hình thể để tu, có năm nấc để giữ. Thành công muốn bền, không thể chỉ dựa vào tài khéo hay vận may, mà phải có gốc đạo xứ thế. Khổng Tử gọi đó là ngũ thường, 5 cột trụ bất biến: nhân, nghĩa, lễ, trí, tín. 1. Nhân, lấy lòng người làm gốc. Không có nhân, người chỉ biết lợi mình, rồi sớm muộn cũng mất cả. Có nhân thì việc mình thành, việc người cũng lợi. Ứng dụng hôm nay, trong doanh nghiệp hãy hỏi, quyết định này có ích gì cho cả đội ngũ không? Trong gia đình hãy hỏi, lời nói này có làm lòng người an chưa? Người giữ nhân sẽ được người theo, người bỏ nhân, dù giàu sang cũng cô độc. Người có nhân, đi đâu cũng có bạn. Người bỏ nhân, ngồi giữa tiệc lớn cũng thấy mình lạc lõng. 2. Nghĩa, làm điều nên làm. Nghĩa là chọn điều đúng, dù không lợi tức thì. Không có nghĩa thì mọi thành công chỉ là lợi dụng. Ứng dụng hôm nay, ký kết hãy hỏi, có minh bạch, có công bằng chưa? Đứng trước ngã ba, hãy chọn lối đúng, dù đường quanh co hơn. Người giữ nghĩa có thể chịu thiệt một lúc, nhưng cuối cùng sẽ đứng cao. Người bỏ nghĩa, dù được lợi ngắn, sẽ sớm suy tàn. 3. Lễ, giữ khuôn phép cho thân tâm.
không có lễ thì người muốn gì làm nấy, kết cục loạn. Có lễ thì lời nói, việc làm có chừng mực, có kỷ cương. Ứng dụng hôm nay, trong giao tiếp, giữ lời ngay thẳng, không mỉa mai. Trong công việc, giữ giờ giấc, không trễ hẹn. Trong xã hội, giữ pháp luật, không tùy tiện. Người giữ lễ, tự mình an, người khác cũng trọng. Người không giữ lễ, có thể lên cao trong một lúc, nhưng người giữ lễ mới đứng vững cả một đời. 4. Trí, biết đúng sai, thấy rõ đường. Không trí thì dễ bị dẫn bởi ồn ào. Có trí thì biết phân phải trái, không chạy theo số đông mù quáng. Ứng dụng hôm nay, trước thông tin biết kiểm chứng, không tin vội. Trước lựa chọn, nhìn hệ quả lâu dài, không chỉ cái lợi trước mắt. Người có trí sẽ giữ được lối chánh đạo. Người thiếu trí dù chăm chỉ cũng lạc đường. 5. Tín, lời nói làm vốn. Không tín thì một lần thất hứa bằng 10 lần mất lòng tin. Có tín thì lời ít cũng thành trọng lượng. Ứng dụng hôm nay, đã hẹn thì làm, không thất hứa. Sai thì nhận, không đổ lỗi. Lời nói đi đôi với việc làm để người nghe tin mà theo. Người giữ tín càng lâu càng được trọng. Người bỏ tín càng nói nhiều càng vô nghĩa. Người giữ tín, một lời nói ra như vàng khắc đá. Người bỏ tín, ngàn lời cũng nhẹ như gió thoảng. Người muốn thành công bền, hãy giữ nhân mà thương người, giữ nghĩa mà hành đúng, giữ lễ mà tự kỷ luật, giữ trí mà sáng đường, giữ tín mà dựng lòng tin. Đó là 5 cột trụ, thiếu một thì thành công sẽ nghiêng, đủ cả thì thành công bền như đá tạc. Người có 5 cột trụ, dù không tìm thành công thì thành công cũng tự tìm đến. Có đức mà thiếu bền, chẳng khác nào nhà tốt mà không cột. Vậy điều gì giữ con người qua đường dài? Ấy là trí kiên trì. Tài có thể giúp thành công trong một trận, nhưng chỉ có trí kiên trì mới giúp thành công trong cả một đời. Khổng Tử nói, 3 quân có thể mất tướng, nhưng trí của một người không thể đoạt được. Người giữ trí, dù nghèo cũng không bỏ học. Người bỏ trí, dù giàu cũng chẳng thành. Người giữ trí như ngọn đèn dầu giữa gió, lay nhưng không tắt. Người bỏ trí như lửa rơm, cháy rực một thoáng rồi chỉ còn tro. Kiên trì không phải là cứng đầu, mà là biết điều gì đáng giữ và bền bỉ không rời. Không có kiên trì, tài năng cũng chỉ lóe sáng chốc lát như lửa rơm. Ứng dụng hôm nay, trong học tập, hãy lập thói quen nhỏ mỗi ngày, dù ít nhưng không dứt. Trong công việc, đừng vội bỏ khi gặp khó, vì khó chính là lúc rèn bền. Trong đời sống, giữ lời hứa lâu dài, dù không ai nhắc vẫn tự mình nhớ. Trong rèn luyện thân tâm, giữ một hơi thở chậm mỗi ngày, thì tháng năm sau sẽ thấy tâm an hơn, trí bền hơn. Người thành công lớn không phải vì giỏi hơn bao nhiêu, mà vì đi xa hơn người khác một bước, rồi thêm một bước, rồi thêm nữa. Không có trí, mọi bắt đầu đều sớm tắt. Có trí, mọi khó khăn đều hóa thành bậc thang. Vậy muốn đứng vững giữa đời, hãy hỏi mình mỗi sáng, ta còn giữ trí hôm qua chăng? Nếu giữ thì ngày hôm nay đã là một bước tiến rồi. Người mất trí, mỗi ngày sống chỉ là lặp lại. Người giữ trí, mỗi ngày sống chính là một bước vượt lên. Nhưng trí nếu không sáng, cũng dễ lạc vào đường sai. Muốn sáng, ắt phải học. Khổng Tử nói, biết thì vui, ưa thì bền, vui thì chẳng bỏ. Đó là 3 tầng của học, tri, hảo, lạc. Tri là biết. Người biết mà không học thêm sẽ mau dừng lại. Biết chỉ là cánh cửa mở đầu, không phải là đường đi. Hảo là ưa. Người có hứng thú sẽ đi xa hơn người học vì ép buộc. Ưa thì tìm tòi, tìm thì hiểu sâu. Người ưa học giống như suối tự chảy, càng đi càng rộng, càng xa càng mát. Lạc là vui. Khi học thành niềm vui thì học không còn là gánh nặng. Người biết vui trong học sẽ học cả đời mà không cạn. Ứng dụng hôm nay, muốn giữ học, đừng chỉ nhồi nhét, hãy tìm cách khiến việc học hợp với mình. Muốn đội ngũ giỏi, hãy tạo môi trường để học là niềm vui chung, chứ không chỉ là mệnh lệnh. Muốn con cái học bền, hãy cho chúng thấy ý nghĩa, rồi hứng thú, rồi tự nhiên chúng sẽ vui mà học. Muốn bản thân không ngừng tiến bộ, hãy xem mỗi khó khăn như một bài học mới, thay vì một trở ngại.
Người chỉ biết mà không ưa sẽ bỏ dở nửa chừng. Người ưa mà chưa vui sẽ còn phải gắng. Người đạt đến vui thì học chẳng khác nào hơi thở, không cần nhắc cũng chẳng ngừng. Vậy, thành công bền không ở chỗ học một lần mà ở chỗ học cả đời. Học để biết, học để ưa, học để vui, rồi từ đó mà thành. Người bỏ học sớm, tài có cũng chóng cạn. Người học suốt đời, dù chậm cũng đến nơi. Học để biết, nhưng biết rồi lại phải sống cùng người. Sống cùng người cần hòa mà không được mất mình. Ấy là trung dung. Khổng Tử nói, quân tử hòa nhi bất đồng, tiểu nhân đồng nhi bất hòa. Nghĩa là, người quân tử biết hòa hợp mà vẫn giữ chính mình. Kẻ tiểu nhân thì a dua giống nhau, nhưng trong lòng chẳng hòa. Hòa mà giữ mình, ấy là khí chất quân tử. Đồng mà mất gốc, ấy là thói của tiểu nhân. Hòa là gốc của thành công. Không hòa thì bè phái tan rã. Nhưng hòa không phải là mất mình. Biết hòa mà giữ trí, ấy mới là trung dung. Hòa như nước thấm đất, nuôi vạn vật nhưng không đổi màu mình. Trung dung là vậy. Ứng dụng hôm nay, trong gia đình, giữ khí hòa nhưng không đồng tình với điều sai. Trong tổ chức, lắng nghe tập thể nhưng quyết đoán khi cần. Trong xã hội, tôn trọng khác biệt nhưng không chạy theo số đông mù quáng. Trong mạng xã hội, có thể lắng nghe nhiều ý kiến nhưng đừng để tiếng ồn làm mất đi chính kiến. Người chỉ biết hòa mà mất mình sẽ trở thành kẻ gió chiều nào xoay chiều ấy. Người chỉ biết giữ mình mà không hòa sẽ thành cô độc, không làm được việc lớn. Thành công bền là biết lúc nào nên nhún mình, lúc nào phải đứng thẳng, lúc nào nên nghe, lúc nào phải nói. Hòa để cùng đi xa, bất đồng để không lạc mất gốc. Đó là trung dung, giữ được đạo giữa nghịch cảnh, giữ được mình giữa muôn người, giữ được lòng mà vẫn đi cùng thiên hạ. Người giữ trung dung như tre trong gió, mềm để hòa, cứng để đứng. Như vậy mà không gãy, cũng chẳng mất mình. Nhưng nếu hòa mà không có khuôn phép thì sẽ thành su nịnh. Khuôn ấy là gì? Ấy là lễ. Khổng Tử nói, phi lễ vật thị, phi lễ vật thính, phi lễ vật ngôn, phi lễ vật động. Không hợp lễ, chớ nhìn, chớ nghe, chớ nói, chớ làm. Lễ là khuôn phép giữ thân tâm. Không có lễ thì đời sống hỗn loạn. Có lễ thì người và người cùng yên trong một trật tự. Lễ là chiếc khung vô hình giúp con người không vượt khỏi làn ranh của chính mình. Ngày nay, thế giới số là chợ lớn, lời và hình đi nhanh hơn gió. Nếu không có lễ, con người sẽ mất chừng mực và thành công sớm muộn cũng sụp. Một dòng chữ thiếu lễ có thể phá hủy uy tín vun đắp cả 10 năm. Ứng dụng hôm nay, trên mạng giữ lễ của ngón tay, viết điều thật, không mạ lị, không nói vội. Trong công việc, giữ lễ của thời gian, đúng hẹn, tôn trọng cam kết. Trong giao tiếp, giữ lễ của lời nói, chân thành, không tâng bốc giả dối. Trong gia đình, giữ lễ của tình thân, kính nhường, lắng nghe, không áp đặt. Người bỏ lễ có thể thắng một lần bằng lời khôn vặt, nhưng sẽ mất hết lòng tin về sau. Người giữ lễ có thể chậm một bước, nhưng sẽ đi xa mà không lo ngả. Vậy trong kỷ nguyên số, thành công không ở chỗ ồn ào mà ở chỗ giữ được lễ. Giữ lễ là tự giữ mình là giữ được cả sự nghiệp. Người có lễ, dẫu không nói nhiều, lời vẫn vang xa. Người bỏ lễ, dẫu ồn ào, cuối cùng cũng chỉ còn tiếng rỗng. Có lễ để giữ mực thước, nhưng thời thế đổi thay. Giữ lễ chưa đủ, còn phải biết lúc tiến, lúc thoái. Khổng Tử nói, biết thì giữ, không biết thì học. Biết thời thì đứng, không thời thì ẩn. Người biết thời sẽ không nóng vội khi chưa đến lúc, cũng không chần chừ khi cơ hội mở. Người không biết thời hoặc lao đầu vào chỗ chưa chín, hoặc bỏ lỡ lúc cần hành động. Không biết thời, khác nào gieo hạt giữa mùa đông, cày xới bao nhiêu cũng chỉ hoang phí công sức. Tiến khi việc hợp đạo, thoái khi thời chưa đến, ẩn khi tiếng ồn che khuất lẽ phải, hiện khi trách nhiệm đòi ta phải đứng ra. Đó là nhịp của người quân tử, không cố chen, không bỏ lỡ, biết tiến, biết thoái. Quân tử biết thời, như con thuyền theo thủy triều, nước lên thì xuôi, nước cạn thì neo, nên không bao giờ chìm. Ứng dụng hôm nay, trong sự nghiệp,
biết khi nào nên đổi hướng, không bám mãi vào cái đã cũ. Trong lãnh đạo, biết khi nào nên nhường cho lớp trẻ, không cố giữ ghế đến kiệt. Trong đời sống, biết khi nào nên im lặng, biết khi nào phải nói ra để giữ chính nghĩa. Trong môi trường số, biết khi nào nên lên tiếng, biết khi nào nên lặng để không cuốn vào vòng xoáy vô nghĩa. Người không biết thời, hoặc sống mòn trong cơ hội đã chết, hoặc kiệt sức vì theo đuổi điều chưa chín muồi. Người biết thời sẽ thuận theo thiên mệnh mà vẫn giữ chủ động trong từng bước đi. Vậy, muốn thành công bền, đừng chỉ hỏi ta có đủ giỏi không, mà hãy hỏi thời đã đến chưa? Nếu chưa, ta có đủ kiên nhẫn để chờ. Nếu rồi, ta có đủ dũng khí để bước. Người biết thời sẽ không tranh với đời, nhưng việc gì cũng thành. Thành công không ở chỗ giành được sớm, mà ở chỗ bước ra đúng lúc. Đến sớm thì vỡ, đến muộn thì mất. Chỉ đúng thời mới bền. Biết thời để tự an, nhưng làm sao đặt cái biết ấy vào gia đình, vào sự nghiệp, vào cách dùng người. Khổng Tử nói, tu thân rồi mới tề gia rồi mới trị quốc. Người chưa yên trong nhà, khó mà yên ngoài việc. Người chưa vững trong mái ấm nhỏ, khó có thể dựng yên nghiệp lớn giữa đời. Tề gia là giữ gốc trong thân cận. Nếu trong nhà lời nói không tín, thì ra ngoài cũng chẳng ai tin. Nếu trong gia đình không hòa, thì ngoài xã hội cũng khó bền. Ứng dụng hôm nay, trước khi lập nghiệp, hãy giữ gia đình làm gốc. Người lãnh đạo, đừng chỉ nói đến văn hóa tổ chức, hãy tự sống hòa thuận trong nhà trước. Gia đình là gốc rễ, tổ chức chỉ là cành. Rễ không vững, cành sớm gãy. Trị nghiệp là điều hành cho ngay thẳng. Không ngay thì mưu lược cũng hóa gian. Không thẳng thì kế hoạch cũng chóng sụp. Ứng dụng hôm nay, trong kinh doanh, lấy minh bạch làm nền. Trong quản lý, lấy công bằng làm luật. Trong quan hệ, lấy chính trực làm thước. Người muốn nghiệp bền, không thể dựa vào mánh lợi, mà phải dựa vào chính đạo. Mưu có thể giúp thắng một trận, chính đạo mới giữ vững cả một đời. Dụng người là biết đặt đúng chỗ. Không có người vô dụng, chỉ có dùng sai. Người thẳng dùng vào việc cần ngay. Người khéo dùng vào việc cần uyển chuyển. Người bền dùng vào việc dài lâu. Ứng dụng hôm nay, đừng chọn người chỉ vì thân tín. Hãy chọn người vì năng lực thật. Đặt đúng chỗ, người bình thường cũng làm nên việc lớn. Dụng người như xếp đá xây cầu, mỗi viên đúng chỗ, cả đoàn người mới bước an. Người muốn thành công, phải tu thân cho ngay, tề gia cho vững, trị nghiệp cho minh, dụng người cho khéo. Bỏ một thì mọi thành công đều ngắn, đủ cả thì sự nghiệp sẽ lâu bền như trời đất. Trời đất lâu bền vì biết thuận đạo. Người cũng vậy, giữ được 4 gốc ấy, thành công sẽ đứng vững như núi không lay. Dù gia yên, nghiệp vững, người thuận theo, nhưng nếu tâm không an, thì công ấy cũng chóng mòn. Vậy làm sao giữ tâm an? Khổng Tử nói, không biết mệnh thì không thể làm quân tử. Biết mệnh là biết điều trong tầm tay và thuận theo điều ngoài tầm với. Không biết mệnh thì cưỡng cầu vô ích, mệt thân, rối tâm, chẳng bao giờ yên. Biết mệnh là biết chỗ nên gắng và chỗ nên buông. Không biết mệnh, cả đời chỉ là giằng co với hư vô. Người biết mệnh không sợ hãi khi khó đến, không kiêu căng khi thuận lợi, vì hiểu rằng được mất chỉ là thời, giữ được tâm an mới là gốc. Vô uy không bị sức mạnh bên ngoài làm run sợ. Kẻ quyền lớn có thể uy hiếp thân, nhưng không uy hiếp được tâm của người quân tử. Người an tâm thì đứng trước vạn người cũng không rúng động. Tâm an như núi, gió bão thổi quanh, nhưng đỉnh vẫn đứng yên. Vô cụ không bị bóng tương lai làm khiếp nhược. Sợ việc chưa tới, lo điều chưa xin, ấy là tự trói mình. Người quân tử biết chuẩn bị, nhưng không để sợ hãi dẫn đường. Ứng dụng hôm nay, trong công việc, làm hết sức trong phần mình, rồi để kết quả theo mệnh. Trong quan hệ, không sợ mất lòng khi nói thật, vì sự thật mới giữ lâu. Trong đời sống, đừng lo điều chưa tới, hãy vững ở hiện tại, thì lòng tự khắc an. Trong môi trường biến động, thay vì để tin tức cuốn đi, hãy giữ một khoảng tĩnh lặng trong ngày để nhìn lại mình.
Người lo sợ dù tài giỏi cũng không thành. Người an tâm dù giữa nghịch cảnh vẫn có chí sáng để đi. An tâm là nền cao nhất của thành công, vì khi tâm yên mới có thể nhìn xa, nghĩ đúng, hành lâu. Người giữ tâm an như hồ tĩnh soi trăng, nhờ tĩnh mà sáng, nhờ sáng mà bền. Nhưng an tâm không thể chỉ nói, phải biến thành bước đi mỗi ngày. Vậy làm sao để hành? Học mà không hành, khác nào cày mà chẳng gieo. Người muốn thành công không thể chỉ nghe lời hay mà phải đặt bước đi ngày ngày. Bởi thế, Khổng Tử định ra bảng thực hành 21 ngày, không dài để nản, không ngắn để hời hợt, đủ 3 tuần lễ để gốc thành thói, mà khi đã vững. 3 tuần là một mùa nhỏ. Nếu gieo đúng, thói quen sẽ bén rễ và đạo sẽ dần hiện trong đời sống. Tuần thứ nhất, dựng gốc. Mỗi ngày giữ một việc nhỏ trọn vẹn, dậy đúng giờ, hẹn thì đến. Mỗi ngày tự hỏi, việc này có hợp đạo nhân, nghĩa không? Ghi lại một lần mình giữ tín, dù nhỏ. Ai giữ được 3 điều ấy trong 7 ngày, sẽ thấy tâm mình sáng hẳn. Tuần thứ hai, rèn trí. Chọn một thói quen xấu, bỏ trong 7 ngày, dùng điện thoại vô độ, nóng giận vô cớ. Mỗi sáng, ghi việc lớn nhất phải làm hôm nay, rồi làm cho đến cùng. Cuối ngày, tự xét, hôm nay ta có kiên nhẫn hơn hôm qua không? Qua một tuần, sẽ thấy trí bền hơn, không dễ gãy trước khó. Như sắt gặp lửa, càng nung càng cứng. Trí gặp khó, càng rèn, càng bền. Tuần thứ ba, dụng người và hòa khí. Mỗi ngày, tìm một việc để nâng đỡ người khác. Giữ một lần im lặng thay cho tranh cãi. Một lần góp ý thành thật mà không làm tổn thương. Đủ 7 ngày, sẽ thấy quanh mình có khí hòa, người tự tìm đến, không cần cầu. Khí hòa tỏa ra như hương lan, chẳng gọi mà người vẫn tìm đến. Người đi trọn 21 ngày, sẽ biết giữ gốc đức, sẽ có trí bền, sẽ khéo xử cùng người. Ấy là nền của thành công bền trong đời. Đức, trí và hòa, nếu gieo được trong 21 ngày, thì suốt đời sẽ là mùa gặt không dứt. Khi đã đi trọn bước hành, còn lại điều gì vang xa? Ấy chính là tiếng chuông, ánh gương, lòng hổ. Thành công thật không phải ở ồn ào một lúc, mà ở dấu ấn còn lại sau cùng. Bởi vậy, Khổng Tử lấy 3 đạo tượng mà kết: chuông, gương, hổ. Chuông rỗng mà ngân xa. Người giữ đức dù không nói nhiều cũng để lại tiếng vang bền. Người chỉ khoe ngoài, dẫu ồn ào cũng chóng tắt như tiếng chiêng vỡ. Tiếng chuông thật không cần gõ mạnh, chỉ cần rỗng là tự ngân khắp núi sông. Gương sáng mà không giữ bóng. Người quân tử làm việc, đi qua thì hiện, xong rồi thì lặng. Không cần ai nhớ, nhưng ai gặp cũng soi thấy mình. Gương sáng chẳng giữ bóng, việc xong chẳng giữ công. Ấy là đạo hành của bậc quân tử. Hồ lặng mà dung chứa. Người thành công lớn là người giữ được tâm hồ. Trong thì soi trăng, lặng thì dung mưa gió. Có dung mới có vững, có lặng mới có sâu. Hồ càng lặng, trời đất càng soi, lòng càng dung, vạn vật càng đến. Người đi chọn con đường này sẽ thấy thành công không ở hào nhoáng, mà ở đức cốc đã bền, chí dài đã dựng, nghĩa lễ đã giữ, tâm an đã thành. Hãy để đời bạn như chuông, ít lời mà vang xa, như gương, soi sáng mà không giữ bóng, như hồ, lặng mà nuôi sống muôn dòng. Ấy là thành công mà 1000 năm sau cũng không mất. Danh có thể quên, công có thể mờ, nhưng đức, trí, lễ, tâm an sẽ hóa thành tiếng chuông, ánh gương, lòng hồ, ngân mãi trong đời. Thành công thật không nằm ở chỗ bao người nhớ đến tên, mà ở chỗ bao tâm hồn còn soi được mình. Nếu đời người giữ được gốc đức, rèn được trí bền, giữ lễ, biết thời, an tâm, thì công kia không cần cầu, cũng tự bền như trời đất. Hãy để tiếng chuông, ánh gương, lòng hồ trở thành dấu ấn còn lại sau người. Nếu đoạn đường này chạm đến tâm bạn, hãy để lại một lời chia sẻ, để tiếng chuông này ngân xa hơn nữa, và cùng chúng ta nuôi dưỡng một cộng đồng biết sống theo minh triết. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết,
mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.